Trong các biến chứng implant, khi mà chúng ta không còn cơ hội để giữ lại implant nữa thì đa số trong các trường hợp chúng ta sẽ dùng mũi khoan, ví dụ như là mũi Trephine để gỡ bỏ implant. Đó, và sau thủ thuật này thì vùng xương quanh implant sẽ mất rất nhiều thời gian để lành thương, thậm chí là một số ca thì cái xương này nó không thể tái hồi lại được nữa. Vậy bác sĩ có khuyến khích sử dụng Piezotome để tháo bỏ implant hay không? Bác sĩ đã có những ca lâm sàng tháo bỏ implant bằng máy Piezotome hay chưa? Và nếu bác sĩ đã có những case như vậy rồi thì bác sĩ có quan sát gì trong quá trình lành thương? So you have a case about the implant removal in case you have a filler. So normally usually using the remain ring. Okay. So in case that we have to remove implant into a filler. Actually we have to remove the bone, take the implant out. So do you have any experience using the piezo surgery to remove the implant? What is your suggestions and your experience when we remove the implant with piezo surgery? Actually, yes. When we want to remove the implant, we need to take a drill or a Trephine and cut the part of the bone. Yes. There is some piezo inserts that were created that are curved and that we can use in order to remove the implant, and they will do minimal damage around the implant to remove. Yes, exactly. That exists. Yeah. Chúng ta có thể sử dụng đầu phẫu thuật siêu âm để chúng ta tháo bỏ implant. Vì có những đầu phẫu thuật siêu âm nó có hình dạng cong ấy, thì chúng ta có thể ôm xung quanh cái implant và chúng ta ít gây sang chấn những phần xương xung quanh hơn. So what is your experience about the bone healing after removing with the piezo surgery? You will have a defect, it's like an extraction socket. You let it heal and it will fill with bone. But it is always very important to do proper irrigation when you use piezo surgery because you can overheat the bone. Very important to do a lot of irrigation always. Chúng ta sẽ khi về thầy tháo ra, chúng ta có như một cái huyệt tổ răng vừa mới nhổ, chúng ta vừa nhổ cái chân răng đi thì nó vẫn sẽ lành thương, xương vẫn sẽ lấp đầy vào. Nhưng mà chúng ta cần chú ý đến cái việc khi mà chúng ta cắt xương xung quanh thì chúng ta phải nhớ bơm rửa đầy đủ để tránh cái việc chúng ta nóng xương. Đấy, đặc biệt là cái phần đi xuống phía dưới, càng xuống phía dưới thì càng khó bơm rửa, càng dễ cháy. Okay, so we're back here. So we said that we prepare. One major part is using this diamond-coated piezo insert to reduce the thickness of the cortical bone. Ở đây chúng ta dùng mũi khoan kim cương để chúng ta làm mỏng cái lớp xương mỏng đi trước khi đẩy vỡ các bạn. Then once we remove it, we start pushing the bone inside. Sau khi chúng ta đẩy cái xương vào thì chúng ta sẽ dùng thêm những cái phần xương bột để chúng ta nâng màng xoang lên. We add bone and then we push. For each time you add bone and you push, you gain maybe 1 millimeter. Thì mỗi lần mà chúng ta nhiều xương mà chúng ta đẩy vào thì có lẽ loanh quanh đẩy lên được khoảng 1 mm chiều cao xoang này. And then you see when you take the radiograph, make sure that you have enough bone above. Để khi chúng ta chụp phim cận cho chúng ta nhìn thấy là có xương nó đi vào trong xoang. And then you keep filling. Và sau đấy chúng ta kết thúc. Now it's open, so it's easier to fill inside. Thì bây giờ chúng ta thấy là khi mà chúng ta chỉ đẩy được màng xoang lên lúc đầu rồi thì chúng ta nhồi xương vào, ghép vào, bây giờ nó sẽ dễ hơn. You see the bone, the upper part here. Chúng ta nhìn cái bóng của màng xoang nó được đẩy lên. Then you keep placing your bone and you end up putting your implants.
và chúng ta tiếp tục đẩy xương lên trên. This is the bone that we gain. Đây là cái phần xương mà chúng ta đang. Now, one of the main problem of this technique is, as we said, this cortical bone that you can see here. Một trong những cái vấn đề của kỹ thuật này là chúng ta nhìn vào lớp xương vỏ ở đáy xoang. Because when you want to break this cortical bone, as we said, you have to take the osteotome and start hitting. And this is very annoying for the patient. Bởi vì khi chúng ta tiếp cận vào cái đáy xoang đấy, chúng ta phải sử dụng một cái búa, chúng ta có làm vỡ đáy xoang và rất là khó chịu cho bệnh nhân. This is why we use this piezo insert, diamond coated piezo insert, to remove this bone. Và bây giờ thì chúng ta chuyển sang sử dụng cái đầu phẫu thuật và được phủ kim cương này và chúng ta đẩy xương lên trên. As you can see, phá bỏ xương và đẩy xương. Và chúng ta nhìn thấy ở đây. As you can see here, this diamond coated piezo insert is removing the cortical bone. Và chúng ta nhìn thấy cái đầu phẫu thuật kim cương này nó lấy bỏ đi cái xương ở phần đáy xoang. And this way we have direct access to the sinus. Và bây giờ khi như thế này chúng ta đã tiếp cận được trực tiếp vào màng xoang. And now that we have direct access to the sinus, we can push the bone from this hole. Và bây giờ chúng ta nhìn thấy xoang, chúng ta có thể đẩy xương vào trong xoang để nâng màng xoang lên. See the bone that I have here, I'm pushing it inside. Đây là phần xương tôi cho vào và chúng ta đẩy lên. Look at the bone. Và nhìn vào cái xương được đẩy lên nữa. It's very important when we do this surgery because we cannot see to make radiographs. Thì bởi vì chúng ta không nhìn được nên chúng ta phải chụp những cái phim cận chóp này thường xuyên. These radiographs, when we see that the bone is, as you can see here, below the membrane, it means that you don't have a perforation. Và chúng ta khi nhìn thấy xương nó dạng hình nấm và được nén như này có nghĩa là chúng ta không làm thủng màng xoang. So once we elevate it enough, we can place our implant. Khi chúng ta nâng lên đủ, chúng ta sẽ đặt im lên. And you see that we could elevate maybe 5 millimeter in this case. Chúng ta nhìn thấy là khi chúng ta nâng lên thì chúng ta đạt được khoảng 5 mm. So with this technique, we always use it. I will show you some more cases. Bây giờ tôi rất hay sử dụng kỹ thuật này. Tôi cho các bạn See xem here how with my piezo insert I remove the cortical bone. Chúng ta nhìn thấy là với cái đầu piezo phủ kim cương chúng tôi đánh bỏ cái lớp xương vỏ phía dưới. And I place my implant sinus. Và đặt im lên vào trong xoang. See, I had 4 millimeter. Look how much bone I put to place the second implant. Chúng ta nhìn thấy ở đây chúng ta có 4 mm trên con xương mà chúng tôi đặt im lên. After 2 years, you see the stability of this Chúng ta nhìn technique. thấy này 2 năm sự ổn định của ca lâm sàng. So all of these cases are done the same. We drill until we reach the floor of the sinus that is here. Trên tất cả kỹ thuật nó đều tương tự, chúng ta cũng sẽ sửa soạn đến cái phần đáy xoang ở đây. Then we remove it with the piezo insert. Sau đây chúng ta lấy bỏ nó đi cái phần And đầu we, xương. and we start pushing the bone inside with the osteotome. Và chúng ta bắt đầu đẩy xương vào bên trong xoang And we place our implant. và đặt im lên. Depending on the bone, sometimes we put more bone, less bone, sometimes we put the implant. Another case, you see the bone that we put from the inside. Đây chúng ta nhìn thấy cái phần chúng ta đẩy Before xương this is vào. after. Look at this case, I had only 2 millimeter of bone, Trong ca này chúng ta chỉ có chưa có xương and là 2 I did the mm. same thing. I open and look at the bone that I put inside. Chúng ta cũng sẽ mở tiếp cận xoang và chúng ta đẩy phần xương vào bên trong ca như thế nào. Với chỉ còn 2 mm chỉ có xương. So this is concerning the internal sinus lift. Fortunately, we don't have much time. I will now talk about the atraumatic extraction and implant site preparation. Và bây giờ chúng ta sẽ sang cái phần mà chúng ta hiểu ra khung xoang trường. Any question about the sinus? Hiện nay thì các bác có câu hỏi, các bác sĩ có câu hỏi nào về nâng xoang không?
can I ask you a question? Easy to understanding everybody. I need Dr. Hoàng Việt translate Vietnamese. Thưa thầy, là em muốn hỏi một chút là cái việc nâng xoang hiện nay thì có một quan điểm rằng là nếu cái chiều cao xương như thầy vừa trình bày khoảng 50 m thì rất nhiều bác sĩ áp dụng với kỹ thuật là mình không ghép xương, no bone grafting. Thì thầy có thể chia sẻ một vài trường hợp mà nếu thầy áp dụng trường hợp đấy có hiệu quả và cái mức độ ổn định bao nhiêu lâu? Cảm ơn thầy. So you have a question about you doing the sinus lifting without bone grafting. It's so do you have any cases you doing without bone grafting and the long-term result of this technique? Yes, I usually I do sinus lifting without bone grafting in cases where I do turtle approach and I want to gain 2 to 3 millimeter of bone. I can do without bone grafting. I didn't have time to show you everything. This is one. Giờ thì thầy có nâng xoang ghép xương, nhưng mà đây trong tình huống thì chúng ta chỉ nâng màng xoang lên từ 2 cho đến 3 mm thôi. Thì để cũng vấn là các lâm sàng. There are some authors that show cases of sinus elevation, external approach without bone grafting. And the main approach for this is to reduce sinusitis related to membrane perforation. Thì cái kỹ thuật đấy chúng ta làm với việc nâng xoang kín, mục tiêu của chúng ta không ghép xương ấy là để giảm cái nguy cơ làm rách màng xoang và gây ra viêm xoang. In our technique, we have a very reduced rate of sinus pleural perforation, less than 5%. Nhưng đối với kỹ thuật của chúng tôi thì tỷ lệ rách màng xoang rất là thấp, dưới 5%. This is why I am more confident to place bone graft with my implants, and so far I have a follow-up on more than 200 external sinus lift, and I only have one case of sinusitis. Okay. Thì khi mà thầy dùng kỹ thuật này thì để rách màng xoang chúng ta dưới 5%, thì lúc đấy thì chúng ta tự tin đặt liệu ghép xương, đặt implant, thì số lượng ca mà thầy nâng xoang ghép xương rơi vào khoảng 200 ca, nhưng mà chỉ có 1 ca là bị viêm xoang. So again, in cases of internal sinus lift, it is scientifically proven and predictable to gain 2 to 3 millimeters without bone graft. In case of external sinus lift, if I ensure that I don't have any perforation of the membrane, I prefer to put bone graft with my implant. Thầy bảo là thường nếu thầy nâng xoang từ 2 đến 3 mm thì có thể không sử dụng được ghép xương. Nhưng nếu mà với kỹ thuật nâng xoang kín là thầy thấy chắc chắn là thầy không thể hoàn xoang thì vẫn thích rồi. Fantastic. Thank you, sir. Thank you. Thank you. After question, are we wait for Now, one of the other advantages of using piezosurgery is the implant site preparation. Mà trong những ưu điểm khác là chúng ta của phẫu thuật siêu âm là chúng ta sẽ lựa chọn vị trí đặt lên. And also we have special inserts, as you can see here, that are used for implant site preparation. Ở đây chúng ta có một đầu tip để thiết kế riêng để tạo cái lỗ đặt implant. Advantage of these inserts is that they are very precise and they are very safe for the nerve. Thì ưu điểm của đầu phẫu thuật này thì nó rất là chính xác và nó an toàn cho dây thần kinh. So you see, this is the technique. This is first insert. Chúng ta nhìn thấy đây kỹ thuật cái đầu làm việc đầu tiên. Then there is the 2 millimeter insert. Và sau đấy chuyển sang cái đầu làm việc đường kính 2 mm. Then the 2 to 3 millimeter conical insert. Và sau chuyển sang cái đầu làm việc 3 mm. Then the 3 millimeter. Và đầu chuyển sang đầu làm việc này cũng 3 mm. And you can see here what I told you in the beginning, the cavitation effect. Và chúng ta nhìn thấy những cái hiệu ứng cavitation, hiệu xâm thực mà thầy đã cho mọi người xem ở đầu sườn.
cavitation effect will clean the bones from the inside and will activate the vascular supply. Và cái hiệu ứng này nó sẽ giúp chúng ta làm sạch về mặt xương cũng như tạo điều kiện cho cái máu tốt hơn. Which means that we will have a bone that is better prepared to receive our implant, as you can see. Chúng ta nhìn thấy chúng ta sửa soạn xương nó sẽ tốt hơn và nó sẽ phù hợp hơn để chúng ta đặt implant. Inside this preparation, we have a bone that is very well cleaned, and we have a lot of vessels that are open. So this is why when we use this technique, we have biological advantages. Để chúng ta nhìn thấy ở bên trong nó rất sạch sẽ và các mạch xương được mở rộng ra thì chúng ta có thể sẵn sàng để chúng ta đặt implant. We did a publication, and this is the whole technique place the implant. Chúng tôi có làm một cái bài báo khoa học về cái kỹ thuật đặt implant bằng xương. So the clinical advantage is precision, as you can see. Thì đây là cái ưu điểm về mặt lâm sàng mà chúng ta đã thấy là chính xác. Also, respect of anatomic structure, because with this piezo insert, we can prepare very close to the nerve. Thì chúng ta nhìn thấy là cái đầu làm việc này rất an toàn, dù chúng ta làm việc sát với dây thần kinh. While if we use a rib, it is very risky to go that close to the nerve. Ngược lại, khi chúng ta làm việc với một mũi khoan thì nó sẽ nguy hiểm hơn. And this will help us place our implant very close to the nerve, as you can see. Để chúng ta nhìn thấy vị trí chúng ta đặt implant rất sát với dây thần kinh. You can see the technique. Ta nhìn vào cái kỹ thuật này. So this is the first insert to point the implant. Đây cái đầu làm việc đầu tiên để chúng ta tạo cái lỗ mà chúng ta đặt implant. Then we move to the 2 mm insert. Và chúng ta chuyển sang cái đầu tip 2 mm. See, you have to do this movement and it goes inside very easily. Ta nhìn thấy cái dụng cụ, cái động tác mà để chúng ta đi vào rất là dễ dàng. You see the irrigation. It's very important to have a very good irrigation to clean the bone from the inside. Ta nhìn thấy cái việc chúng ta đi cái đầu làm việc này, chúng ta luôn rửa làm sạch xương bên trong. And then we can place our implant. Và sau đấy chúng ta phải đặt implant. Now, one thing that is very important when you use piezo is extraction. Là một trong những ứng dụng rất quan trọng của piezo là việc nhổ răng. How many of you have problem extraction teeth like this? Các bạn có bao nhiêu người nhổ răng bằng cách này? Very difficult. This student at university is suffering because she wants to extract the teeth. Rất là khó đúng không? Đây sinh viên ở trường đại học đang nhổ răng cho bệnh nhân. Sometimes you can extract the tooth with the bone. Đôi khi chúng ta nhổ cả răng và cả xương ra. Do you want to have? So now we do technique, we separate in order to do our extraction. Nhưng bây giờ chúng ta hay làm kỹ thuật chúng ta chia cắt chân răng và nhổ răng ra. But with piezo surgery, we have a technique that is very easy to extract the teeth. It's called achromatic extraction technique. Với đầu siêu âm thì chúng ta có thể nhổ răng đơn giản hơn, nó gọi là kỹ thuật nhổ răng dâm lực. It's based on two movements. Nó phụ thuộc họ vào cái là cái chuyển động của chân răng. You see this insert Ta nhìn thấy cái đầu làm việc của chúng ta. that we can place inside the periodontal ligament. Chúng ta có thể đi vào khe dây chằng. Show you some images. Cho các bạn xem một vài ca. So with this ultrasonic extraction technique, we have the first movement is to do something we call periotomy. Thì ở đây cái động tác đầu tiên chúng ta làm với cái đầu này một cái chúng ta gọi là gì? Là mở xương xung quanh cái khe dây chằng. Which means that with this very thin insert, we can go inside the periodontal ligament.
Tức là chúng ta dùng về rất là mỏng để chúng ta đi vào bên trong khe dây chẳng, It will facilitate the extraction. và nó sẽ giúp kích thích, giúp chúng ta hỗ trợ trong việc chúng ta nhổ răng. The second thing that we can do is sectioning the tooth, but in a very thin way, micrometric section. Cái động tác thứ hai chúng ta phải dùng với phẫu thuật siêu âm là chúng ta chia cắt chân răng. Những chia cắt này bằng một cái động tác cắt với động tác rất là mạnh. Because otherwise, how are you going to extract such a canine without destroying the bone that is here? Bởi vì nếu mà để rất là khó để chúng ta nhổ cái răng nanh này mà nó không làm vỡ bản sinh dục. So by doing this, we can extract the tooth and we can preserve the bone. Và cách này chúng ta có thể nhổ cái răng ra và bảo tồn cái phần xương xung quanh. Especially if you want to place an implant in this place. Đặc biệt khi mà chúng ta muốn đặt implant cho chúng ta. So this technique we use in different situations, like this wisdom. Với kỹ thuật này chúng ta cũng có thể làm với rất nhiều tình huống khác nhau, ví dụ như là cái răng khôn. See, it has very difficult roots. Chúng ta nhìn thấy cái răng nó rất là khó. And in this case, if you want to extract, you have to open a flap to reduce the bone and to remove it. Thông thường nhổ răng này chúng ta sẽ phải lật mặt sau đó chúng ta mở xương rồi chúng ta làm luôn ra cái chân răng. But look what I do with my piezo insert. Như xem chúng tôi làm gì ở đây. I go inside the ligament without removing the gum. Chúng tôi đi cái đầu phẫu thuật siêu âm vào và cũng phải lật cái pha răng và không làm lấy cái bọc lợn đi. This is a very big advantage because it will help us reduce the bone on the buccal without having to elevate the flap. Chúng ta nhìn thấy là một cái rất quan trọng bởi vì chúng ta có thể chỉ lấy bỏ xương đi mà không phải lật pha răng. Of course, you can do the same with a drill, but then you need to elevate the flap in order to cut the bone. Tất nhiên chúng ta cũng thể lấy bỏ xương bằng mũi khoan nhưng chúng ta phải lật vào và mở xương. And once you did this periotomy, the extraction will be very easy to do. Và tất nhiên là khi chúng ta mở cái xương xung quanh đấy, xong chúng ta có thể dễ dàng nhổ được cái răng lên. Same goes to this tooth, for instance. Periotomy, you see how my insert is going inside the periodontal ligament. Ở đây thì nhờ vào động tác gọi là periotomy của chúng ta lấy bỏ cái phần xương đi xung quanh cái khe dây chằng. Very important to irrigate a lot when you do this technique because you don't want to burn the bone. Thời nhấn mạnh đây chúng ta sẽ phải bơm rửa rất là tốt vì chúng ta không muốn làm cháy xương ở dưới. So you continue your periotomy, you cut your tooth. Và tiếp tục với cái việc đi vào cái khe dây chằng chúng ta cắt cái răng. The same for the premolar. Cũng tương tự trong cái răng sổ bốn. And this will let us extract the tooth without destroying the bone and then placing the implant. Thì làm như vậy chúng ta sẽ nhổ được răng, bảo tồn được xương và đặt implant. So today, a traumatic extraction using piezosurgery is a big part of my practice. Thì cái việc nhổ răng không xâm lấn bằng piezo là một cái phần rất lớn, chiếm phần rất lớn trong cái thực hành lâm sàng của tôi. It helps me preserve the bone when I want to make implants. Nó giúp tôi bảo tồn được cái phần xương khi định đặt implant. And it helps to preserve my hands so I don't have to do a lot of pressure. Nó bảo vệ tay tôi vì tay tôi cũng phải làm việc quá là mệt. There are studies that show that using piezosurgery always gives better result than using drills in order to separate the tooth and do extraction. Đây có một cái bài báo cho thấy việc chúng ta nhổ răng trong việc chúng ta chia cắt chân răng nó sẽ hiệu quả hơn sử dụng mũi khoan. For instance, in this case, I want to place implants. Ví dụ trong ca này tôi muốn đặt implant. And if I want to do these extractions, what are the options? Và khi tôi muốn nhổ cái răng này thì lựa chọn của tôi là gì? You see, I cannot hold my teeth here because I have no, will break with the. Chúng ta nhìn thấy là những cái phần mô chúng ta để phía bên ngoài, còn mô về bên ngoài rất là khó. So I will do. Chúng ta có bảo tồn mô. I cut the gingiva. Cái bước đầu tiên là chúng tôi sẽ cho thấy một đường cắt xương quanh cái khe níu. And look at the periotomy. Chúng ta nhìn vào cái động tác periotomy là động tác. You see the insert is very thin. Cái đầu là thịt nó rất là mỏng.
I start going with this insert inside the bone, Chúng ta, inside the periodontal ligament. chúng ta đưa đầu việc này đi vào trong khe dây chẳng. I go inside the periodontal ligament, but very good irrigation. I don't want to burn the bone. Chúng ta đi vào trong khe dây chẳng nhưng phải bơm rửa rất tốt để tránh làm cháy xương. This way I will make my extraction easier. Bằng cách này chúng ta sẽ làm cái phẫu thuật chúng ta cái việc của răng đơn giản hơn. I always use this technique whenever I want to do immediate implant placement into extraction sockets. Trong lúc làm kỹ thuật này khi tôi muốn nhổ cái thì You see, I'm going inside the periodontal ligament, but I'm not harming the soft tissue. các bạn thì nhìn thấy tôi đi vào trong khe dây chẳng này và không làm tổn thương cái phần lợi xung quanh. I'm cutting the periodontal ligament, but the tissue of the gum is still the same. Tôi đi vào trong khe dây chẳng, cắt bỏ cái mô trong khe dây chẳng, cái lợi xung quanh không bị tổn thương. But again, very good irrigation is important. Nhưng mà nhắc một lần nữa là việc bơm rửa phải rất tốt. So once I do this first round of periotomy, I start with an elevator to move the teeth. Và sau khi tôi cắt cái phần dây chẳng xong, tôi bắt đầu sử dụng vậy. If the tooth is not moving enough, I can do again the periotomy. Nếu cái răng nào của nó không được bung ra, tôi sẽ đi lại bằng cái đầu cắt dây chẳng kia. Remember, we want to place implants in this bone, so we don't want to break the bone. Chúng ta bị đặt implant đây, chúng ta không muốn làm vỡ bản xương của nó. I have to put minimum stress. Tôi sẽ phải làm cái áp lực rất là nhẹ. So this tooth was not moving. Periotomy again. Cái răng thì giờ từ nay tôi làm một cắt dây chẳng tiếp. See, now I'm going deeper inside the periodontal ligament. Chúng ta nhìn thấy bây giờ chúng ta cắt sâu hơn xuống phía bên dưới. I try again. Tôi thử làm một lần nữa. And you see now my tooth is moving. Và bây giờ cái răng đã di chuyển. So this difficult extraction is now an easy extraction, and I preserve the bone. Cái nhổ răng rất là khó để trở nên đơn giản hơn. And this goes the same for all of the teeth. Và cũng tương tự cho tất cả những răng còn lại. Now, this canine, for instance, is a very difficult tooth to extract. You agree with me? Cái răng nanh mình nhổ rất là khó. So in this case, I need to make more periotomy. Đối với cái răng này chúng tôi sẽ phải đi sâu vào cắt dây chẳng sâu hơn. Now I try to move it with a elevator. Tôi sẽ cố gắng di chuyển cái chân răng này bằng cây bẩy. Again, periotomy. You see, I don't put any pressure on the tooth. I just use my piezo to make the extraction more difficult, more easy. Chúng ta nhìn thấy lúc chúng ta cắt dây chẳng thì chúng ta không có đẩy quá lực là phá cái răng, chúng ta chỉ Now my instrument is going deep inside, but it's not destroying the bone, it's not destroying the gingiva. ta thấy cái dụng của chúng ta đi sâu vào bên trong nhưng mà không làm tổn thương phần lợi xương xung quanh. See, now the tooth is starting to move. Chúng ta thấy cái răng rất là lung lay. For me, it's very important to preserve the buccal bone because I want to place one implant here.
bảo tồn sơn mài rất tốt và là rất quan trọng trong tình huống này thì tôi đã in lên đây. Now my tooth is always out, I remove it. Bây giờ cái răng đã di chuyển nhiều ra. I have a fracture of the apex. Tôi bị gãy cho. The root tip is fractured. So now I need to remove it. Và bây giờ tôi sẽ phải cho ra. I go with the piezo insert. Tôi đi vào cái đầu piezo. And you see how easy it is to remove the tip. Chúng ta sẽ thấy là tôi để bỏ cái trong đơn giản. I use small elevators. Sử dụng cây vẩy. Remember, the most important thing in this extraction is being able to preserve the bony, and you see how I remove the root tip. So now I can place my implants. This is Rồi the chúng ta lấy cái chóp ra. The idea in this video was to show you that maybe you can extract these teeth with your technique, but you will for sure end up breaking one of the buccal plates. And if you want to place implants, you need to preserve the buccal plates. This is why it is always very important to use this proper technique. Again, Cái kỹ thuật vừa rồi thì trong cái xem là chúng ta có thể nhổ ra bằng nhiều kỹ thuật khác nhau nhưng chúng ta phải bảo tồn extraction, very easy. Đây là lý do tại sao chúng ta Very đi lot sử dụng of piezo để nhổ ra. In this case, I cut the tooth into Trong cái tình huống này để chia chân răng, chúng ta lấy từng mảng ra. and I preserve the bone for later implant placing. Để đặt implant cho kỳ sau. Look at this case also. Here I want to place an implant, and if I want to place an implant, it's very important for me to preserve the bone that is here on the buccal. Very important. Ở đây chúng ta đặt implant thì chúng ta phải bảo tồn bản thân I nó do rất là quan trọng. periotomy, And and now dây chẳng. I want to place my implant to the palatal here. This is why I used ultrasonic site preparation to prepare the bone on the palatal, as you can see. Bây giờ tôi sử dụng cái đầu tôi sẽ âm để tạo cái lỗ các implant ở trong. Because in immediate implant placement, you don't want to place your implant inside the socket. You want to place it in the palatal bone. Để với cái vùng răng này khi nhổ kết thúc thì chúng ta muốn đặt implant vào phía mặt trong. Then you Phải grab, chỉnh giữa. then you place temporary, and then you finish your case. Và đây là ghép. This is another case. Hai lâm sàng khác. I want to place an immediate implant here. Tôi muốn đặt implant chỉ ở đây. Always in these cases, you need to be achromatic. Tất cả các ca này chúng ta đều phải nhổ không sao chấn. Now we remove the gingiva. Cắt bỏ. Now what I will do implant site preparation using piezo. Và sau khi làm xong thì chúng ta sẽ đặt implant vào cái đầu So you see how stable it is to put my implant in the exact position. ta thấy là chúng ta sử dụng đầu này. chúng ta Usually, đặt if you use drill, the drill will slide over the bone. còn nếu chúng ta sử dụng cái khoan rất dễ chúng ta sẽ bị trượt. Then
Now I open, I use my drill to make my first drill. Và bây giờ thì sau khi chúng ta tạo được cái lỗ xong, chúng ta sẽ bắt đầu sử dụng cái khoan. Take a radiograph. Chúng ta chụp phim. My implant is a little bit distant. I want to bring it easier, so I use this piezo instrument to change my position. You see? Chúng ta để chóp implant nó lệch ra phía sau, chúng ta để dùng piezo để chúng ta chỉnh lại cái hướng cấy. I shift my implant position to the median. Ta đẩy lên về phía gần nhiều hơn. I place my implant. Đặt implant. See, now my implant is in the middle. Bây giờ implant chúng ta nằm chính giữa. I make sure I have in the right position. It's very important when you put the implant to be in the prosthetic position, Chúng ta đặt implant phải đi theo góc độ phục hình. because then you want to take impression, make temporary crown, and put Làm temporary cái crown for this lấy case, dấu để làm phục hình lại. and have prosthetic. So this is the last case before we have to stop. So it's a premolar. What's usually if you want to remove this premolar and place an implant, what is the difficulty in this extraction? Thì bây giờ trong ca lâm sàng chúng ta sẽ nhổ cái răng hàm nhỏ, chúng ta đặt implant thì trong cái bước này You nó need- là khó. You cannot. Can you hold it with a forceps? No. Chúng ta không thể nhổ một kìm được. You don't want to break the buccal bone. Chúng ta không muốn làm vỡ bản xương mặt ngoài. You don't want to do a removal of the bone because you need the bone. Chúng ta không muốn lấy bỏ xương, chúng ta cần cái xương này. So we prepare the case. We do the planning for the case, Và chúng ta chuẩn bị A này. and now we start our surgery by extracting the tooth using the piezo. Và chúng ta bắt đầu ca lâm sàng việc chúng ta sử dụng cái đầu phẫu thuật siêu âm. And now I can do two things. I can do periotomy. Ở đây tôi có thể làm hai việc. Đầu tiên là cái việc cắt dây chằng. See, now I do periotomy. I go with my piezo insert inside the periodontal ligament. And you see, I'm not destroying the gingiva, I'm just cutting the ligament. Ở đây tôi sử dụng đầu phẫu thuật siêu âm. Tôi đi vào, tôi cắt dây chằng xung quanh dây, tôi cắt dây chằng tổ hợp ít xương xung quanh cái dây chằng nha chu của bệnh nhân. And the second movement that I can do, because it's a premolar with two roots, is to cut in the middle. Bước số 2 chúng ta từng làm, chúng ta phải chia chân răng vì cái răng này răng hai chân. This will facilitate my extraction. Nó sẽ hỗ trợ cho việc chúng ta nhiều chân răng. And now with the same, it's a very small cut in the middle of the tooth. Chúng ta nhìn xem cái đầu cắt này chúng ta chỉ cắt gì ở chính giữa cái chân răng này. Now that I did the cut, that you can see, I can remove this root alone. Và sau khi cắt xong thì tôi có thể chúng ta có thể nhổ từng cái chân răng lên một. It makes my extractions easy, and this will help me preserve the bone to place the implant. Và chúng ta bảo tồn được cái xương ở mặt ngoài. I always use this technique when I do immediate implant placement into extraction sockets. Tôi ra làm kỹ thuật này khi tôi muốn nhổ cái thì This is the palatal root. cái chân răng ở mặt trong. Now this is the buccal root, Ở đây chân răng mặt ngoài. and I preserve my buccal bone. Chúng ta bảo tồn cái lưỡi xương mặt ngoài. So now I can do my immediate implant placement. If I break the buccal bone, I will not be able to place the implant. Và chúng ta có thể làm được implant tức thì nếu chúng ta vỡ bản xương mặt ngoài chúng ta I có thể clean làm the được. bone, Tôi làm sạch cái đầu răng. now I will place my implant using guided surgery.
Từ đấy tôi sử đặt implant và cái màng hướng dẫn phẫu thuật. See, this is the buccal bone is still here. Đây là cái phần chúng ta kiểm tra xem xung mặt ngoài có gì nguyên vẹn hay không. This is my surgical guide. Đây là cái màng hướng dẫn phẫu thuật. And now I drill. It's very easy. I follow the protocol. Và bây giờ tôi Like khoan. so. Easy, just follow protocol of drilling. Đây là cái việc chúng ta khoan theo protocol nói trước. The advantage of this technique is that you are sure that you place the implant in the right position, prospectively, surgically. Cái điểm của dùng màng hướng dẫn phẫu thuật này là chúng ta đặt implant đúng theo góc. And in this case, we prepare the temporary crown in advance and place it immediately on the implant. Và cái này chúng ta đã chuẩn bị sẵn cái bộ bình ta trước khi phẫu thuật. See, my preparation is on the palatal part. Now I place my implant. Ta thấy cái vị trí của sự soạn nằm ở đây. Rồi chúng ta đặt implant. Once we place the implant, you see the position of the implant is Thì chúng ta exactly what we planned. đặt implant, chúng ta nhìn xem implant nằm đúng vị trí của Now, mình. we want to preserve the buccal profile. This is why we place bone on the buccal. Bây giờ chúng ta muốn duy trì thể tích mặt ngoài đấy thì do chúng ta phải ghép xương. In the gap between the buccal bone and the implant. This is why it was important to preserve the buccal bone. Đấy, chúng ta cần phải bảo tồn được xương mặt ngoài nên chúng ta phải ghép xương dẫn implant vào màng xương. Always fill in the gap with bone to preserve the aesthetic. Luôn phải ghép cái phần mặt ngoài này nếu chúng ta muốn duy trì được thẩm mỹ. Clean the excess of bone that are in the gingiva, and you see my implant on the palatal, my bone on the buccal. Nên nhìn thấy implant chúng ta là bên trong, xương ghép nằm bên ngoài. I put my ground that I already prepared. Và giờ chúng ta làm cái phụ hình chúng ta chuẩn bị từ trước vào. This is to measure the stability of the implant. Đây là cái dụng cụ để kiểm tra độ ổn định implant và dụng cụ Ostel. Now this is ground that was already prepared Chúng ta sẽ đặt cái because phụ we hình did đã chuẩn digital bị. planning and that took place immediately after the surgery. Và chúng ta đặt ngay phụ hình vào ngay sau phẫu thuật. This is the implant. Ở đây là implant của chúng ta. You see the importance of placing the implant on the right position, good extraction, preserving the bone, grafting, very important in order to be able to do the case. Chúng ta nhìn thấy chúng ta bảo tồn được xương đặt implant vị trí và ghép vào mặt ngoài. We will stop here. If there are some questions, we can take questions. Otherwise, after lunch, I think there is another lecture by Professor Phan. Professor Pang, and then we will hands-on, and you can, if you want some of you can try the machine on eggs or on chocolates. Chúng ta sẽ sau đây thì chúng ta sẽ có phần hỏi đáp, rồi đến chiều nay sẽ có phần báo cáo của thầy Thắng, rồi đến phần hands-on của chúng ta trên máy phẫu thuật xương. Thì các bác sĩ có câu hỏi thì xin mời lại.
Em xin hỏi đây là cái mà mình bóc tách cái màng xoàn lên thì nó sẽ tới cái mặt bên của hai cái răng, ví dụ là mình có cái răng 6, còn răng 7, còn răng 5. Nếu mình bóc tách tới cái chóp thì nó tổn thương đến sự sống của cái cành bên không. Hai nữa là nâng xoang thở ấy. Thì cái chiều cao của xương đưa vào khoảng bao nhiêu mét có thể nó sẽ You have two questions. The first question is about when you elevate the sinus membrane. In case there still has have two neighboring tooth. When you elevate the membrane above the tooth apex, does this affect to the artery in the tooth apex and we causing the tooth necrosis, the necrosis, the tooth? No, actually, the irrigation of the tooth comes from inside the bone, below the membrane. So the membrane will not affect the irrigation of the tooth. No, that's nothing to do. Câu hỏi thứ nhất là cái việc chúng ta bóc tách qua cái chóp răng thì nó sẽ không làm tổn thương cái chóp răng, bởi vì là cái mạch máu nó vẫn đi từ cái phần xương vào mình. Cái ca là xương rất mỏng thì nó vẫn là đi từ xương vào chứ không phải đi từ màng xoang. Câu hỏi số 2 chưa rõ, anh hỏi cái gì? Anh hỏi lại em chưa rõ. Câu hỏi số 2 là khi mình ghép nâng xoang thở ấy, thì mình ghép cái chiều cao của xương nào khoảng bao nhiêu để Ổn định sơ khởi ạ? Cái khuyến cáo tức là chiều cao nhất có thể xương nào. Có nghĩa là chúng ta nâng đường xoang lên bao nhiêu là vừa, đúng không? Nâng số độ vào khoảng bao nhiêu? Nghĩa là mình nâng màng xoang lên bao nhiêu mm thì là hợp lý. The second question is the higher the membrane when you do elevate the membrane. So what is the maximum height we should elevate to make sure that you will have a good result? 10 mm or 15 or how many meter we should elevate the membrane? Usually we elevate enough to place our implants. In my opinion, 10 millimeter implants is more than enough to posterior. Yeah. So no need to elevate more than 10 to 15 millimeter the membrane when we place our implant. Also depending if we do external or internal. Because with the external it's easier to elevate than with internal. Thì chúng ta chỉ bóc tách vừa đủ để làm im lên 10 đến 15 thôi, đừng bóc tách nhiều, không để làm gì. Còn khi chúng ta bóc tách, chúng ta nâng màng xoang lên để tiểu thuyết nó sang kín thì chúng ta sẽ bóc tách được ít hơn. Còn nó sang hở thì chúng ta nhìn thấy chúng ta bóc tách màng xoang nó dễ hơn. Có khuyến cáo thì đưa khoảng bao nhiêu? Từ 10 đến 15. Bởi vì chúng ta biết là im lên đằng sau chúng ta chỉ đặt im lên 10 thôi. Thực ra thì khi mình ghép càng nhiều ấy, thì cái việc mà để cả khối lượng xương bao trùm đấy chuyển hóa nó càng khó. Thì mình ghép càng nhiều thì càng chuyển hóa khó, nên chúng ta ghép vừa đủ thôi. Hỏi câu nữa là để cái xương khi mình ghép ở đấy rồi mà nó tốt rồi thì sơ khởi thì khoảng thời gian bao lâu thì nó sẽ another question is about when we do the sinus grafting, how long should we wait before we do the loading of the implant? Depending on the residual bone that we have. If it's a internal sinus elevation, you have 6 millimeter of residual bone, for instance, and you make 2 or 3 millimeter of elevation, okay, you can 2 months. So if it is a external, you have 1 or 2 millimeter of residual bone, I would wait for 5-6 months for it. So if you have 6 millimeter, you will wait 2 months. Yeah. If the residual bone is 5-6 millimeter and up, you can wait for 3 months. If it's less, I will wait up to 6 months. Okay. Nếu mà chiều cao xương còn lại được khoảng 5 đến 6 mm, chúng ta sẽ chờ được khoảng 3 tháng như mm thông thường. Còn nếu mà chiều cao xương còn lại nó ít 1-2 mm thông thường thì có thể chờ đến 6 tháng thì mới thả được. Vậy chúng ta đến với câu hỏi tiếp theo. Thế đây cho em hỏi là ví dụ thầy cái ở vùng răng thẩm mỹ có kỹ thuật là màng chân răng ấy, thì em không thấy sử dụng, nhưng mà thầy có sử dụng cái kỹ thuật đó không, mà thầy đánh giá về kỹ thuật đó như thế nào? You have the question about the
immediate implementation. Do you use the socket cell technique and what is your suggestions?